Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một công thức làm bánh mì với nhiều ưu điểm mà mình rất ưng ý. Đặc biệt nhất là bạn sẽ không cần dùng lò nướng, không cần tốn thời gian ủ bột mà thành phẩm vẫn bảo đảm. Ruột bánh mì nở xốp, thơm ngon, vàng giòn ngoài vỏ, không khác gì bánh mua ở ngoài hàng. Công thức đơn giản, chính xác và hiệu quả này sẽ giúp bạn thực hiện thành công ngay từ lần đầu. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Nếu thích video nhớ bấm nút đăng ký để đón xem những món ăn tiếp theo của mình nha. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video nha. Đầu tiên mình sẽ nhồi bột nha các bạn. Mình dùng ở đây là 400g bột mì số 13, bột làm bánh mì đó các bạn. Cho vào bột 4g muối, 12g đường, 5g men nở. Các bạn cho men vào bên này nha, đừng cho lên muối sẽ làm chết men đó. Cho vào đây một cái trứng gà, 30g dầu ăn, 6g nước cốt chanh, 200g nước lạnh và mình trộn đều lên. Sau đó cho vào âu để trộn nè. Hôm nay mình sẽ dùng máy để nhồi bột nha các bạn. Nếu không có máy thì các bạn chịu khó nhồi bột bằng tay ha. Đầu tiên thì các bạn mở số nhỏ, mình nhồi trong khoảng 1 phút. Sau đó từ từ tăng tốc độ nhồi lên trung bình. Máy của mình có 10 số thì mình để số 5 nè. Các bạn nhồi trong 5 phút rồi mình tắt máy, cho bột nghỉ 1 phút để làm mát bột đó. Tiếp theo thì mình mở máy trở lại số 5 và mình nhồi thêm 5 phút nữa. Sau 5 phút lại tiếp tục tắt máy và cho bột nghỉ 1 phút. Mình mở máy trở lại và mình nhồi thêm 5 phút cuối cùng nữa ha. Vậy là tổng thời gian máy chạy là 15 phút đó các bạn. Mình dùng tay bắt bột. Lúc này bột thì nó hơi dính tay một chút nha. Thấy bột kéo được màng mỏng và không bị rách như thế này là bột đã đạt rồi đó. Mình lấy bột ra, nhồi cuộn bột vài lần như thế này. Lưu ý là cũng tùy theo tốc độ nhồi của máy có khác nhau, nên nếu mà bột chưa đạt thì các bạn có thể nhồi thêm 3 phút nữa nha. Rồi để bột nghỉ 10 phút. Không cần ủ bột nha các bạn. Chỉ cần dùng khăn đậy lại để bột không bị khô trong lúc tạo hình đó. Bây giờ mình lấy bột ra và chia bột để tạo hình bánh. Mình cắt đôi bột ra. Bên này mình chia thành 4 phần. Bên này nhiều hơn một chút thì mình sẽ chia làm 5 phần nha. Tất cả tổng cộng là 9 phần đó các bạn. Tiếp tục mình lấy từng khối bột ra và túm lại. Và mình túm bột vài lần cho bột tròn lại như vậy. Và mình làm cho đến hết luôn ha các bạn. Xong rồi nhớ dùng khăn đậy lại cho bột không bị khô nha. Mình bắt đầu tạo hình bánh nè. Dùng cây cán bột để cán bột dọc ra như thế này. Xong rồi dùng tay cuộn lại, díp mí cho dính lại như vậy. Ve tròn vài lần, ở giữa to hay đầu nhỏ hơn một chút. Độ dài thì khoảng 18 đến 20 cm. Lót giấy nến trên khay nướng. Đặt bánh vào khay luôn hết các bạn. Mỗi khay thì mình chỉ xếp được 3 cái bánh. Đừng xếp nhặt quá, khi bánh nở sẽ bị dính với nhau đó các bạn. Cứ làm tương tự như vậy cho đến hết nha. Xong rồi mình sẽ tiến hành nướng bánh luôn.
Hôm nay chúng ta không dùng lò nướng mà tận dụng nồi chiên không dầu để nướng bánh, rất là tiện mà chất lượng vẫn bảo đảm đó các bạn. Cho bánh nghỉ 5 phút rồi mở lò nè. Chọn chế độ Air Fry với nhiệt độ 340 độ F, tương đương 170 độ C. Trong khi chờ lò đủ nhiệt thì mình dùng lưỡi lam nhúng qua nước để chống dính, rồi mình rạch những đường xéo song song bề mặt bánh. Độ sâu thì khoảng 5 đến 6 mm nha, đừng sâu quá vì bánh còn nở nữa đó các bạn. Khi nồi chiên đã đủ nhiệt, mình nhanh tay xịt nước đều lên bánh. Sau đó cho vào lò nướng trong 4 phút. Giờ thì bạn nào mà không có lò nướng vẫn làm được bánh mì nha. Sau 4 phút thì mình mở lò, nhanh tay xịt nước lần 2 lên mặt bánh. Lưu ý là mình cứ để bánh yên trong lò để xịt nước chứ không cần lấy ra nha. Nhớ thao tác nhanh để lò không bị mất nhiệt. Sau 4 phút thì mình sẽ lật bánh qua mặt còn lại và nướng cho đến khi vàng mặt dưới. Sau khi cho bánh trở lại vào lò thì mình cũng xịt nước lên bánh và nướng thêm 3 phút nữa là được nha các bạn. Vậy là tổng thời gian nướng trong nồi chiên không dầu khoảng từ 10 đến 12 phút tùy theo nồi chiên ha các bạn. Mình tiếp tục nướng những mẻ còn lại cho đến hết nha. Phần này thì mình nói thêm cho bạn nào có lò nướng nè. Các bạn có thể nướng bánh với lò nướng ở nhiệt độ 190 độ C là 374 độ F đó các bạn. Rạch bánh và xịt nước trước khi nướng. Sau 8 phút hé cửa lò và xịt nước lần 2, nướng thêm 8 phút nữa, xịt nước lần 3 và tiếp tục nướng cho đến khi bánh vàng như ý. Thời gian nướng từ 22 đến 24 phút tùy theo lò nướng ha các bạn. Bánh đã nướng xong rồi đấy các bạn. Bánh mì que nhỏ nhỏ xinh xinh, nở đều, màu vàng đẹp, nhìn dễ thương chi nè. Bánh nóng giòn thơm quá các bạn ơi. Như vậy mình đã hoàn thành xong công thức nướng bánh mì que bằng nồi chiên không dầu rồi đó các bạn. Nhìn hấp dẫn chứ nè. Bên ngoài vàng rất đều và đẹp, mặc dù chỉ dùng nồi chiên không dầu. Lớp vỏ giòn nhẹ, bẻ ra cho các bạn xem bên trong nè. Bánh rất mềm xốp, không thua gì bánh mì ủ men nha. Nhìn ngon chưa nè, nóng hổi vừa thổi vừa ăn. Mình chấm sữa ăn liền cho ngon nha. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Có thể ăn với patê gan, bơ và thịt nguội, rất tiện cho bữa sáng gấp gáp phải không nè? Khi bảo quản bánh thì các bạn chờ bánh nguội hẳn rồi mình cho vào túi ni lông hoặc bịch zip lại cẩn thận và mình dùng từ 3 đến 4 ngày sau, bánh vẫn còn mềm nha. Khi ăn muốn bánh nóng giòn như mới thì các bạn hâm trong nồi chiên không dầu với chế độ reheat, nhiệt độ 320 độ F khoảng 2 đến 3 phút là nóng hổi như bánh mới luôn nha. Với công thức và cách nướng đơn giản với nồi chiên không dầu, rất tiện dụng, không mất quá nhiều công sức và thời gian ủ men mà vẫn có được những ổ bánh mì ngon lành cho gia đình. Chúc các bạn thành công ngay từ lần đầu tiên làm bánh. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng làm các bạn nhé. Nhớ bấm vào cái chuông để đón xem nhiều video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.